Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tập mới nhất của Tiên Nghịch, chúng ta đã được gặp lại một nhân vật lúc trước đã từng giúp đỡ Vương Lâm trong việc hiểu ra ý cảnh đột phá hóa thần kỳ, đó chính là Vân Tước Tử. Vậy thì tại sao Vân Tước Tử lại xuất hiện ở Tiên Di tộc và lại gọi Chu Tước Tử là sư huynh nhỉ? Thân phận cũng như âm mưu của lão là gì? Có quan hệ như thế nào với Vương Lâm? Vậy thì ở video này, hãy cùng chúng mình tìm hiểu một chút nhé. Đầu tiên, về thân phận của Vân Tước Tử, lão là sư đệ của Chu Tước Tử đời thứ 14. Trong trận chiến tranh giành ngôi vị Chu Tước Tử nhiều năm trước, ông đã để thua trước sư huynh của mình, cũng là Chu Tước Tử hiện tại. Thế nhưng thật ra, sự việc lại không hề đơn giản như vậy. Ở đây, chúng ta có một bí ẩn mà ít ai biết. Vân Tước Tử không phải là một tu sĩ bình thường, mà là đệ nhị tổ của Tiên Di tộc, một bộ tộc thần bí tồn tại từ rất lâu đời. Hàng vạn năm trước, Chu Tước Tinh là vùng đất của người Tiên Di tộc, cho tới khi Chu Tước Tử đời thứ nhất và cũng là bạn thân của Tư Đồ Nam, Diệp Vô Ưu đạt tới vấn đỉnh, ông được Tu Chân Liên Minh ban tặng Chu Tước Tinh như một món quà cùng với bảo vật Tu Tinh Chi Tinh. Sau đó, cuộc chiến giữa hai thế lực của Chu Tước Tinh và Tiên Di tộc nổ ra, Tiên Di tộc thua cuộc và bị phong ấn xuống dưới lòng đất Chu Tước Tinh, chờ ngày quật khởi. Còn nhớ ngày đó, Vân Tước Tử lần đầu tiên xuất hiện trong nguyên tác là một người trông có vẻ rất lôi thôi, khuôn mặt nhếch nhác, nhưng trên mình lại toát ra khí chất thâm sâu không thể lường được. Lần gặp đầu tiên đó, lão Vân Tước Tử tu vi vẫn đang ở vấn đỉnh trung kỳ. Thế nhưng, lão lại là thập diệp thuật chú sư của Tiên Di tộc, kết hợp với phù văn có thể chiến ngang tay với tu sĩ vấn đỉnh hậu kỳ. Có thể nói, lão cũng là một nhân vật rất mạnh ở thời điểm đó, thế nhưng lão lại chưa có biểu hiện gì. Và sau khi lão nhận thấy Vương Lâm đang hóa phàm thì liền lấy danh nghĩa giúp đỡ để bịp Vương Lâm một bữa ăn. Tiếp theo, lão lại dùng cách tương tự với các tu sĩ khác. Sự tình này khiến cho Vương Lâm cảm thấy vô cùng nghi hoặc về lão ăn mày trước mắt này. Gần 20 năm sau khi Vương Lâm hóa phàm, anh ấy mới gặp lại Vân Tước Tử. Khi đó nhận thấy tiềm năng của Vương Lâm nên lão đừng tặng món bảo vật che giấu dung mạo cho Vương Lâm, còn đưa Vương Lâm đi cảm nhận ý cảnh của các cao thủ hóa thần khác, giúp cho anh nhanh chóng lĩnh ngộ ra ý cảnh. Sau này, khi trận chiến với Hồng Điệp kết thúc, Vương Lâm đã bị hai gã anh biến kỳ của Tuyết Vực Quốc và Cự Ma Tộc vây công. Trong trận chiến đó, mặc dù Tôn Thái đã cứu nguy cho Vương Lâm trong gang tấc, thế nhưng sau trận chiến, tuy thoát nạn nhưng anh ấy lại bị trọng thương rất nặng. Rất may khi đó, cũng chính Vân Tước Tử là người đã truyền thân niệm cho Độ Thiên đến cứu Vương Lâm, giúp anh ấy thoát khỏi kiếp bị lưu đày. Thế nhưng, trên thực chất, tất cả những việc này thì đều nằm trong tính toán của lão cả rồi. Để có thể tiêu diệt Chu Tước Quốc, khôi phục lãnh thổ của Tiên Di tộc, lão đã cải trang thành một gã ăn mày chu du khắp nơi, nhằm tìm kiếm hậu nhân để phục vụ cho kế hoạch gỡ bỏ phong ấn cho Di tộc của mình. Ngoài Vương Lâm thì Chu Vũ Thái và Tử Tâm cũng là những người lọt vào tầm ngắm của lão. Đây là những người mà lão đã nhắm sẵn cho vị trí Chu Tước Tử mới. Sở dĩ lão nhắm tới bọn họ cũng là bởi lão muốn họ thuần phục mình và trở thành con rối cho mình sai bảo. Nhờ vậy, lão sẽ dễ bề kiểm soát Chu Tước Quốc cũng như Chu Tước Tinh. Có thể nói, kế hoạch này của lão cũng khá hoàn hảo. Nhiều năm sau, cuộc chiến giữa Tiên Di tộc và Chu Tước Quốc nổ ra, Vương Lâm dưới sự giúp đỡ của Độn Thiên đã đạt tới anh biến kỳ. Qua đó, anh ấy mới biết được bí mật của Chu Tinh Chi Tinh từ Tư Đồ Nam. Có thể nói, Tu Tinh Chi Tinh là một món pháp bảo của Tu Chân Liên Minh tặng cho các tu chân tinh cấp 6. Nó có thể thu lấy một phần mệnh hồn của tất cả sinh vật sống trên tinh cầu, và chỉ cần Chu Tước Tử động tâm niệm thì tất cả những mệnh hồn sẽ tan thành mây khói. Những người chưa lấy được mệnh hồn cũng không thể thoát khỏi tử vong. Đây cũng là một lý do khiến cho Vân Tước Tử rất e ngại Chu Tước Tử. Và cũng bởi vì sự khủng bố của thứ này, ngay khi biết mệnh hồn của mình bị giam giữ, Vương Lâm sau đó lập tức đi tới Chu Tước Thánh Mộ để đoạt lại mệnh hồn của mình. Cuối cùng, khi trận chiến giữa Tiên Di tộc và Chu Tước Quốc tới hồi căng thẳng nhất thì Chu Tước Thánh Mộ mở ra. Vương Lâm, Liễu Mi, Hồng Điệp cùng Kiền Phong đều liều mình đi vào nhằm hy vọng có thể thu lại mệnh hồn. Còn trận chiến giữa Chu Tước Tử và Vân Tước Tử thì kết cục cũng đã có. Mặc dù Chu Tước Tử đã tử nạn, nhưng Tiên Di tộc cùng Vân Tước Tử vẫn không thể đạt được mục đích, đành phải chấp nhận thua cuộc. Cũng vì vậy, ngôi vị Chu Tước Tử được Mặc Chí, sứ giả của Liên minh Tu Chân, giao lại cho Vương Lâm. Đáng tiếc, anh ấy đã từ chối và truyền lại cho Chu Vũ Thái. Cũng từ đó, Vương Lâm trở thành một truyền kỳ ở Chu Tước Tinh. Vài trăm năm sau, Vương Lâm lúc này đã đạt tới tu vi Quy Niết. Lúc đó, anh ấy mới quay trở lại thăm Chu Tước Tinh. Mặc dù Vân Tước Tử lúc này mới chỉ miễn cưỡng sắp bước vào âm hư, thế nhưng Vương Lâm vẫn rất trọng tình nghĩa. Vì dù có mưu đồ riêng, nhưng Vân Tước Tử vẫn là ân nhân của hắn. Bởi thế khi gặp lại, anh ấy vẫn nhẹ nhàng gọi lão một tiếng tiền bối rồi mới ôm quyền rời đi. Có thể nói suốt cuộc đời mình, Vân Tước Tử vẫn luôn nung nấu ý định giải thoát cho tộc nhân, lão không tiếp bất cứ giá nào để có thể đạt được mục đích, nhưng đến cuối cùng, Vương Lâm vẫn từ một con tốt mà một mình phá cả bàn cờ mà ông đã đặt sẵn. Tuy vậy, ngày đó nếu không có Vân Tước Tử nhiều lần trợ giúp, Vương Lâm có lẽ sẽ cần thời gian rất lâu để đột phá phải không các bạn?
Lần gặp gỡ giữa hai người có thể nói đó chính là duyên nợ. Thật ra Vân Tước Tử cũng không xấu, chỉ có điều khát vọng của lão quá lớn mà thôi. Trong cái tu chân giới cá lớn nuốt cá bé này, sao có thể tránh khỏi việc tính kế đúng không nào các bạn? Và trên đây là tất cả nội dung mà chúng mình tìm hiểu được về nhân vật Vân Tước Tử. Nếu các bạn có câu hỏi nào cần chúng mình giải đáp thì hãy để lại comment ở phía bên dưới để mọi người cùng nhau giải đáp các bạn nhé. Tiếp theo đây sẽ còn rất nhiều thông tin bổ ích về tiên nghịch mà các bạn sẽ cần biết. Vậy thì hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!